ngày tuổi yêu gió hương đồng, nhiều mây trắng như cỏ xanh, ngày tôi đã biết yêu một dòng sông. Ngày hôm qua không như là ngày tôi ngắm những vì sao tận trên cao, rất cao những đêm màu. Chuyện tình tôi vốn không lời, giờ xa tít giữa ngàn khơi mà xanh thắm. Ngày hôm qua những mây bay hão huyền dẫn xưa kỷ niệm, để giờ đây tôi vẫn vương bao muôn phiền. Ngày hôm qua tan biến màu như khắc sâu mãi trong tâm hồn, để lòng tôi cho ngày hôm nay tôi yêu thầm người con gái mái tóc mộng mơ, đầy hồn nhiên trang trọng đến bất ngờ. Chuyện tình tôi giống bao người, nhiều mơ ước cho riêng mình thôi, buồn man mác những câu. Vầng trăng đơn côi trong đêm, buồn nhớ ai trăng rơi trên sông, cùng sông nước trăng trôi lang thang đi tìm người thương. Nửa vầng trăng em nơi phương xa, nửa những mong anh đây ngóng chờ, chờ em đến với những nỗi nhớ cho tròn vầng trăng. Người ở đâu trăng anh lẻ loi nỡ quên màu yêu thương ngày nào, vầng trăng héo úa với tiếc thương
cho tình vội xa. Chỉ mình anh đêm hôm cô đơn, ánh trăng non ai chia đôi vầng. Buồn rơi mãi giờ cô đơn đau vẫn ôm tình anh. Ngồi đây với trăng tàn lẻ loi, lòng anh nhớ em nơi cuối trời. Dù rằng em giờ đây phôi pha, vui tình duyên mới. Một mình em ôm lòng đơn đau, tìm anh dưới trăng khuya khuyết tàn. Lòng em mong rằng anh không quên, ở nơi vắng xa em vẫn chờ. Ngồi đây với trăng tàn lẻ loi, lòng em nhớ anh nơi cuối trời. Dù rằng em giờ đây vội pha, vui tình duyên mới. Một mình em ôm lòng đớn đau, tìm anh dưới trăng khuya khuyết tàn. Lòng anh mong rằng em không quên, ở nơi vắng xa anh vẫn chờ. Tiểu Long Nữ gặp nhau sau 16 năm. Kỳ Duyên phải coi cái này thì Kỳ Duyên phải có cái nhận xét rằng tất nhiên là Dương Triệu Vũ lần đầu tiên mà thấy đóng như vậy thấy cũng rất là người hùng giống Vô Kỵ chạy ở trong rừng. Nhưng mà nếu quý vị để ý đó thì nữ ca sĩ Bảo Hân trong bao nhiêu lâu nay khi nào mà giao cho cô một cái vai trò có tính cách mà ca vũ nhạc kịch như là ở trên Broadway đó, thì dù là West Side Story hay là sang theo cái tính cách phim bộ cô đều đóng rất là hay. Và Kỳ Duyên cứ thấy là ai mà cứ hễ mà mặc những cái đồ như là phim kiếm hiệp hồi xưa mà để tóc dài lòa xòa như vậy là đều thấy đẹp hết. Bữa nào anh thử mặc cái bộ đồ giống Dương Triệu Vũ coi, em nhìn lại may ra em hầu quạt có thể em nhắm mắt em liều một cái. Những anh hùng là tuổi trẻ, còn tôi thì nó đã quá cái tuổi nó mất rồi. Vì lúc nãy chúng tôi nói là người Mỹ nó làm cái phim tôi rất thích là No Country for Old Men, tức là không cần xài được nữa. Vâng, thưa quý vị, tôi nhớ cái kỷ niệm khi mà hôm nay hát lại bài Nửa Vầng Trăng, là bởi vì cũng tại sân khấu này, cũng tại Not Berry Farm này 2002, thì quý vị thấy chúng tôi đã dựng Nửa Vầng Trăng lần đầu tiên, bài đó Như Quỳnh và nhạc phẩm của Nhật Trung. Và tôi còn nhớ kỷ niệm hơn là cũng trong cái show đó thì cô Kỳ Duyên cô ấy nổi tiếng với vai trò là Hoa Hậu Cà Trớn, là cái cuốn băng đó. Cho nên hôm nay nghe lại tôi xúc động lắm, vì tôi nhớ cô Hoa Hậu Cà Trớn này cách đây 4 năm. Cho nên là bây giờ thì bản nhạc này nó trở nên nổi bùng lên trong nước, mặc dù cái giai điệu họ đổi đi để hát cho nó nhanh hơn. Vậy anh có muốn coi Hoa Hậu Cà Trớn giới thiệu clip tới không? Mời cô. Xin quý vị coi trên màn ảnh lời yêu cầu sắp tới. Mình tên là Tường Thụy, còn đây là bà xã. Mình tên là Bảo Ngọc. Hôm nay thì tụi mình sẽ kể cho mọi người nghe một câu chuyện tình yêu. Dữ dễ hả? Thực ra đó là kỷ niệm riêng của hai đứa mình. Mình đã sử dụng một bài hát. Bài hát này là Thụy và Bảo Ngọc chỉ là người viết lại lời Việt cho một cái nhạc phẩm trong phim Hàn Quốc. Chủ đề là trong chương trình chiếu ở Việt Nam thì là Ngôi Nhà Hạnh Phúc, nhưng mà tiếng Anh là Full House. Tụi mình viết rất sáng với câu chuyện riêng của hai đứa, tức là hai đứa yêu nhau trong một thời gian cũng khá dài, nhưng mà cái giai đoạn khó khăn nhất là khi mà mình phải đi làm việc ở Nhật, trong khi Bảo Ngọc vẫn còn ở Việt Nam. Thì bên cạnh cái khó khăn về khoảng cách, về thời gian, thậm chí là về lệch múi giờ, mà thậm chí mình đi làm về thì đã muộn rồi, mình chỉ muốn đi ngủ, trong khi lúc đó bà xã là cái thời gian rảnh nhất. Hào hức để lên chat với ông xã. Gần đây thì chỉ biết là ca sĩ Lương Quang rất thích bài hát của chúng mình, thì bọn mình rất là vui. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn mọi người, và chúc mọi người luôn luôn mãi mãi bên nhau hạnh phúc, những cặp yêu nhau thì luôn luôn mãi bên nhau và hạnh phúc. Xin cảm ơn. Thank you.
anh mãi mãi luôn gần bên em. Xanh bước với anh đi qua bao nhiêu con đường nơi đây, chúng ta cùng nhau chung bước. Trong đêm vắng, bóng tối bao trùm quanh anh, khẽ nói với em ơi xin em hãy chờ tin anh. Anh hứa với em mình sẽ kề vai bên nhau và cùng vượt qua bao nhiêu nghìn trùng gian khó. Người yêu hỡi em luôn yêu anh, mong anh bên em từng ngày. Hai chúng ta tuy xa nhau nhưng con tim ta luôn cận kề. Dù bao gian khó vẫn sẽ mãi không bao giờ lùi bước, cho mây đen mịt mù tan nhanh. Và hôm nay muôn hoa nắng sang, không gian ban mai tràn về, tỏa khắp nơi xua tan cơn mưa mây đen bao la ngày nào. Tình yêu anh luôn dành cho mỗi em, chỉ mỗi em mà thôi. Em yêu người có hay, lòng anh rất chân. Vẫn mong chờ tin anh, luôn nhớ đến anh, em luôn mong sao được gần bên anh. Xanh bước với nhau đi qua bao nhiêu con đường trong gai, sớm hôm buồn vui chia sẻ. Em có biết những lúc anh ngồi suy tư, mong đến bên em đôi ta chung vui trọn đời bên nhau. Anh nhớ đến em từng ngày giờ mong qua mau, để mình cùng nhau sánh bước trọn đời dù gian khó. Người yêu hỡi em luôn yêu anh, mong anh bên em từng ngày. Hai chúng ta tuy xa nhau nhưng con tim ta luôn cần kề. Dù bao gian khó vẫn sẽ mãi không bao giờ lùi bước, cho mây đen mịt mù tan nhanh. Và hôm nay muôn hoa nắng sang, không gian ban mai tràn về, tỏa khắp nơi xua tan cơn mưa mây. Mãi mãi là của nhau. Và hôm nay muôn hoa nắng sang, không gian ban mai tràn về, tỏa khắp nơi xua tan cơn mưa mây. Cùng chung bước ta hãy đến với nhau, mãi mãi không rời xa, mãi mãi là của nhau, sẽ mãi yêu nhau.